Em gái tôi trắng trẻo, gầy gò, lại giống 22 tuổi mà vẫn mặc đồ trẻ con. Hỏi tuổi, nó bảo, bé năm nay 8 tuổi thôi. Tôi khuyên nó đừng tự làm khó mình, kẻo dễ bị kẻ xấu để ý. Nhưng nó chẳng hề lay chuyển. Thậm chí vì lượt xem, còn lén mặc đồng phục của cháu gái. Kết quả, cháu gái tôi bị kẻ xấu hại chết thảm. Nó sợ quá, xóa luôn tài khoản. Ai ngờ sau này trào lưu ấy lại nổi lên. Hacker bắt chước nó nhờ vậy mà gả vào nhà giàu. Vượt qua mọi giới hạn tích cực, nó tức đến mức suýt bóp chết tôi. Cuộc đời như vậy, đáng lẽ thuộc về tôi. Tất cả là do cậu phá hỏng đời tôi. Mở mắt ra, tôi trở về ngày em gái lén mặc đồng phục cháu gái. Chỉ thấy Liễu Như Yên buộc tóc đuôi ngựa đôi, mặc đồng phục cháu gái, hỏi tôi, chị ơi, chị xem giờ em giống mấy tuổi nào? Khi tôi thấy bộ đồng phục trên người nó, không kìm được rơi nước mắt. Kiếp trước, cháu gái Tống chỉ vì video đồng phục của Liễu Như Yên bị kẻ xấu hại chết. Giờ tôi cuối cùng cũng có cơ hội sửa sai. Thế là nghiêm giọng, bộ đồ này không được. Sao lại không được? Em thấy bộ đồ của Tống chỉ này hợp với em lắm. Theo lý mà nói, Liễu Như Yên là người lớn, chẳng thể mặc vừa đồ tiểu học. Nhưng vì giảm cân, nó chỉ còn chưa tới 40 kg. Ai không biết còn tưởng nó chưa lớn thật. Thấy tôi im lặng, Liễu Như Yên làm nũng, chị ơi, chẳng lẽ em không giống bé con sao? Bộ đồng phục này không đẹp. Nếu em muốn mặc, chị sẽ lên mạng mua cho em bộ đẹp hơn. Liễu Như Yên nghi hoặc, chị lúc nào cũng không ưa kiểu ăn mặc của em. Sao hôm nay lại chủ động cho em đồ vậy? Nó bỗng hơi bực mình. Có phải Tống chỉ không cho em mặc đồng phục của nó không? Đồ nhỏ nhen này, ăn ở nhà mình, mà mặc cái áo cũng tính toán chi ly. Tôi lập tức thấy khó chịu. Không ngờ Liễu Như Yên lại mèo mỏ đến mức ghen tị cả với một đứa bé 8 tuổi. Chuyện này không liên quan đến Tống chỉ. Chị thấy, thật sự không đẹp. Nếu em không tin gu thẩm mỹ của chị, thì cứ đăng ảnh đi. Quả nhiên nó do dự. Nhưng em đã hứa, hôm nay phải đăng ảnh cho dân mạng. Trong tủ cũng chẳng có đồ mới. Thế em qua tủ chị chọn đi. Nó hơi chê bai. Chị ơi, đồ chị mặc ngày nào cũng già nua. Làm sao có cái hợp với em được? Thật ra tôi cũng chỉ hơn Liễu Như Yên 6 tuổi. Chẳng qua nó không thích phong cách của tôi. Nhưng trong tủ tôi còn hộp quà của bạn trai cũ chưa vứt. Có lẽ hợp ý nó. Tôi cười với nó. Em qua xem thử đi. Biết đâu có cái vừa ý. Thế là Liễu Như Yên bắt đầu lục tủ tôi. Chẳng mấy chốc đã tìm ra hộp quà. Nó phấn khích lắm. Chị ơi, chị còn món đồ xịn thế này sao? Lại còn mới tinh nữa. Đó là một bộ đồ hầu gái. Vừa khéo hợp gu nó. Nó lại gần năn nỉ tôi. Chị ơi, cái váy này dù sao cũng không hợp chị. Chị lớn rồi, mặc không đẹp. Chị bằng cho em đi. Thích thì lấy đi. Chị tốt quá. Nói xong, nó hớn hở về phòng thay đồ. Lúc này, cửa vang lên tiếng mở khóa. Là Tống chỉ vừa tan học về. Tôi không kìm được lao tới ôm lấy nó. Chỉ vội lau nước mắt cho tôi, cô lớn. Sao cô khóc vậy? Giờ Liễu Như Yên không mặc đồng phục của Tống chỉ. Số phận hẳn đã thay đổi. Nhưng tôi vẫn không dám chủ quan. Bắt đầu xem ảnh của Liễu Như Yên. Chỉ thấy nó mặc bộ đồ hầu gái. Đăng dòng chữ, bé hôm nay 8 tuổi nha. Bên dưới nhận cả đống lời khen. Bé xinh quá. Đâu phải 8 tuổi. Rõ ràng chỉ 3 tuổi thôi. Đồ đẹp quá. Muốn mua giống vậy. Đúng là phụ nữ trắng gầy mới đẹp. Nhưng cũng có vài bình luận khó chịu. Thật sự chưa lớn sao nổi. Bao nhiêu tiền một đêm. Nhưng Liễu Như Yên chẳng thấy có gì sai. Thậm chí còn xem đó là sức hút của mình. Nhưng nó không biết. Đây chính là bước đầu xa vào vực sâu. Vài ngày sau, Liễu Như Yên mặc váy mới. Đến làm nũng với tôi. Chị ơi, hôm nay em đi công viên chơi. Chị đừng quên chụp ảnh cho em nhé. Hôm nay là ngày thiếu nhi mà. Tôi giải thích cho nó, ngày thiếu nhi là cho trẻ dưới 14 tuổi. Nó rất bất mãn. Chị đừng cứ nhắc tuổi em. Dù em lớn thế nào, vẫn là bé con cần đón lễ. Nên chị phải đi công viên chụp ảnh với em. Liễu Như Yên tốt nghiệp cấp 3 xong không học nữa, nên chẳng có mấy bạn bè. Người nói chuyện được bên cạnh chỉ có tôi. Tôi lắc đầu. Không được, tôi phải đưa Tống chỉ đi lớp học thêm. Nó đâu còn nhỏ. Tự đi học có sao đâu.
Tôi cũng chẳng khách sáo. Em cũng không nhỏ nữa. Tự đi công viên có sao đâu. Nó lập tức tủi thân khóc à. Mẹ tôi vội chạy ra bênh nó. Liễu Thọ, con đi với em đi. Dù sao tôi cũng phải đưa Tống Chỉ. Tôi định từ chối. Nhưng chợt nhớ ra, Liễu Như Yên kiếp trước từng làm loạn ở cổng công viên. Thế là tôi đổi ý. Được thôi, chị đi với em. Liễu Như Yên lập tức đeo cặp gấu nhỏ, nhảy nhót vui vẻ theo tôi ra ngoài. Chị ơi, em có dễ thương không? Tôi lời đánh giá. Chẳng thèm nhìn, bảo nó, dễ thương. Thật ra Liễu Như Yên ra nông nỗi này đều nhờ công bố mẹ tôi. Từ khi bố tôi ngoại tình với người trẻ hơn, mẹ tôi bắt đầu nhồi vào đầu Liễu Như Yên rằng phụ nữ phải trẻ trung xinh đẹp. Dưới kiểu giáo dục méo mó ấy, Liễu Như Yên mới đi đến cực đoan như vậy. Khi chúng tôi đến cổng công viên, nơi đây đã đông những đứa trẻ đến chơi lễ. Liễu Như Yên hỏi tôi, chị ơi, em nhìn có giống tụi nhỏ không? Cảnh quen thuộc này khiến tôi thấy không ổn. Quả nhiên, nó đòi tôi, chị. Em cũng muốn mua vé trẻ em, nhưng vào cổng phải có chứng minh thư. Nhân viên soát vé sẽ kiểm tra ảnh mới cho vào. Có người xui nó, chị. Mau lấy chứng minh thư của Tống Chỉ ra. Tôi không để nó lấy. Thông tin của Tống Chỉ, tôi bảo, chị không mang. Liễu Như Yên sốt ruột, chị không tin, nó đưa tay định giật. Nhưng thân hình nhỏ bé của nó chẳng có sức. Giật mãi cũng chỉ trừng mắt nhìn. Nó bật khóc ngay. Chị ơi, em chỉ muốn vào công viên thôi. Sao chị không mua vé cho em? Mấy phụ huynh lại gần khuyên tôi. Hôm nay là ngày lễ, chị chiều đứa nhỏ chút đi. Chỉ là một vé trẻ em thôi mà. Tôi bất đắc dĩ lắm. Đây là em gái tôi. Đã 22 tuổi rồi. Em gái tôi nghe tôi nói tuổi thật. Khóc càng dữ hơn. Một cô lớn tuổi bước lên chỉ trích tôi. Chị quản em mình cho tốt. Nhìn là biết nhà chị chiều hư đứa nhỏ này rồi. Tôi khiêm tốn hỏi ý. Cô nói đúng lắm. Tôi không biết dạy trẻ. Cô chỉ tôi với. Chuyện này có gì khó. Không nghe lời thì đánh một trận là ngoan ngay. Tôi lập tức lĩnh hội. Tát Liễu Như Yên một cái. Nó sững sờ. Chị dám đánh em thật sao? Tiếng khóc của nó càng dữ dội hơn. Tôi liên tục tát nó mấy cái. Khi nào ngừng khóc thì tôi mới dừng tay. Sau 6-7 cái tát, Liễu Như Yên cuối cùng cũng ngừng khóc lóc. Nhìn tôi chằm chằm đầy tức giận, tôi lấy vé người lớn đã mua sẵn ra. Còn đi nữa không? Không thì về nhà. Nó đành ngoan ngoãn lẹo đèo theo tôi vào cổng. Vào trong, tôi mặc kệ luôn. Để mặc Liễu Như Yên tự làm loạn. Nó chơi ngựa gỗ say trước, nhưng chẳng chịu ngồi đàng hoàng, cứ quỳ 2 gối trên ngựa. Nhân viên nhắc nhở mấy lần, nó vẫn không nghe. Nó còn qua khu trẻ em, tranh chỗ với mấy đứa nhỏ, chiếm luôn cầu trượt. Suốt nửa tiếng đồng hồ, một bé trai 3 tuổi tiến đến hỏi, chị ơi, chị chụp xong chưa à? Nó bực mình đẩy cậu bé một cái. Kết quả, cậu bé ngã đập đầu xuống đất. Máu chảy ra ngay tức thì. Liễu Như Yên lúc này mới hoảng. Theo bản năng cầu cứu tôi tỏ ra bất lực. Nhìn tôi làm gì? Người ta là trẻ con thật, còn em chỉ giả làm trẻ con. Vào đồn cảnh sát thì em tự đi nhé. May thay, đứa bé không bị thương quá nặng, nhưng bố mẹ cậu bé vẫn đòi Liễu Như Yên bồi thường 100.000. Mẹ tôi lo lắng chạy đến tìm tôi. Thọ Thọ ơi, cứu em gái con đi. Con không thể để em gái mình cả đời hỏng mất. Tôi khẽ cười, mẹ ơi, đó là cuộc đời của nó. Liên quan gì đến con đâu. Mẹ tôi lập tức trách tôi. Sao con làm người lại ích kỷ thế hả? Tôi lấy trang cổ phiếu đã chuẩn bị sẵn ra. Giả vờ thở dài, không phải con không muốn giúp. Mấy năm nay tiền con kiếm được lỗ hết rồi. Mẹ tôi ngẩn người ngay tức khắc, nhưng vẫn không chịu bỏ cuộc. Con không phải còn căn nhà sao? Hay là con bán nhà đi? Tôi đã đoán trước được. Lấy tin nhắn đã xóa sẵn, con trả nợ không nổi. Nhà đã thế chấp cho bạn rồi, giờ chỉ ở tạm thôi. Mà con còn nợ mấy người ngoài xã hội chưa trả. Không biết họ có tìm đến không nữa. Cuối cùng mẹ tôi hết cách, đành lấy tiền hưu của mẹ để lo cho Liễu Như Yên. Còn Liễu Như Yên thì như không có chuyện gì, vẫn vô tư chụp ảnh làm dáng. Còn mẹ tôi vì sợ chủ nợ của tôi đến nhà, đuổi thẳng tôi ra ngoài. Điều này càng hợp ý tôi, vì nếu ở nhà, mọi chi tiêu đều do tôi gánh. Thế là tối đó tôi thu dọn đồ đạc,
đưa Tống Chỉ rời đi. Sau khi tôi ra khỏi cửa, tình cờ nhìn thấy Liễu Như Yên vừa đi làm đẹp ở tiệm về. Không biết có phải ảo giác không? Tôi thấy sau lưng nó có một người đàn ông đi theo. Lúc này Tống Chỉ gọi, cô nhỏ. Liễu Như Yên không để ý, nhưng người phía sau nó nghe thấy. Hắn gọi Tống Chỉ, tôi lập tức cảm thấy lạnh sống lưng. Vì người đàn ông đó chính là kẻ đã hại Tống Chỉ kiếp trước.